up, then to the mom swung, lưng thẳng sit in Vajrasana. Now from here to the high the lưng thẳng nín thẳng, high tay chắp tay. Then now hít từ vào thở ra, từ từ niềng chạy nín lên, mắt lên trung quên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then now hít từ vào thở ra, đôi bên slowly to the swung. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then now hít từ vào thở ra, chân tay quay trái nên sau. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then now hít từ vào thở ra, đôi bên slowly to the quay phải. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then now hít từ vào hai tay lên, thở ra hai tay sau, hai tay đằng trái, có từ tay xuống, xoay quay nước lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ đầu xuống, tay lên cao, hít từ bên thẳng chân quay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then now hít từ vào hai tay lên, thở ra tay xuống, then từ mèo coming forward, get pose lưng thẳng nín thẳng. Now from here, then now hít từ vào đầu lên nâng lên, mặt lên. Thở ra đầu xuống, nín xuống sit, bùng họp bùng. Hai lần two more, now hít từ vào nâng lên. Thở ra từ xuống, đầu xuống, họp bùng sit bùng. Now hít từ vào nâng lên, look up. Thở ra từ xuống. Một lần now hít từ vào, one more. Thở ra từ nín xuống. Last one, now hít từ vào nâng lên, chừng quên hold it there. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thở ra đầu xuống sit cùng họp cùng. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ nín thẳng lưng thẳng. Then now hít thở ra mầm lên, quên gọc. Downward dog từ mầm lên, tay thẳng chân thẳng, quay xuống hít tổ bên thuốc. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chân phải lên cao, then now hít từ vào chân lên. Thở ra chân phải lên trước, chân trái đầu gối xuống, hai tay sau đầu lên, hai tay sau, hai tay đằng trái. Interlock your fingers, xoay quay nước lên, open your shoulder, mắt lên từ mông xuống. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thở ra đầu xuống, tay lên, hai chân cấp từ đầu xuống, go lên try. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Một lần nữa, one more. Hai tay lên đầu lên. Then now hít từ vào, nâng lên từ mông xuống, nâng lên mắt lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thở ra từ mông lên một chút, quay phải nên sau twist your right side. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then slowly look at me na. Tay trái nắm đầu gối phải, tay phải slowly chân trái nắm gối trên, tay phải thẳng, mông xuống nên sau look back go lên. 1, mông xuống. 2, tay phải thẳng. 3, 4, 5, 6. Hai tay lên nên thẳng chân xuống. Then now hít thở ra, tay xuống, chân phải sau, one in plank, look forward nên thẳng plank pose. Từ từ trượt xuống ở gập chân gập tay, nụp xuống cầm xuống, drop your chest, drop your chin.
Now hít từ vào đầu lên nâng lên trán của mình. Thở ra, quên gật đầu xuống, mầm lên. Slowly từ từ quay xuống, gót chân xuống, push your shoulder down, drop your heels. 1, keep normal breathing. 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ đôi chân lên cao. Then now hít từ vào. Thở ra, lên chuột. Chân phải đầu gối xuống, đầu lên, hai tay sau, hai tay đằng trái. Từ từ nâng lên, mắt lên, xoay quay. Open your shoulder, open your chest. Keep your both hands straight. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Thở ra, từ từ đầu xuống, tay lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Một lần nữa, hai tay lên, đầu lên. Then now hít từ vào, lưng thẳng mông xuống, nâng lên, mắt lên, look up. 1, push your hip down. 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ mông lên, thở ra, quay chạy lên sau, twist your body left side. 1, look back. 2, 3, 4, 5, 6. Tay phải nằm đâu có chạy, tay chạy sau, chân phải nằm gò chân cô lên, chân phải cấp, nằm gò chân, tay chạy thẳng, mông xuống. Push your hip down. Keep your left hand straight. 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ chân xuống, hai tay lên. Then now hít thở ra, tay xuống, chân chạy sau, plank pose, mặt thẳng lên thẳng, look forward. Mông xuống ha, lên thẳng. Từ từ chợt xoang ở gập chân gập tay, ngực xoang cầm xoang, drop your knee, chest, chin, look forward. Now hít từ vào, jungle man cobra, mông xuống, đầu lên xoay quay, open your chest. Thở ra, quay ngược downward facing dog, mông lên, quay xoang hít tổ bên thong. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Một lần nữa, chân phải lên cao. Then now hít từ vào, chân thẳng, chân quên, hold it there, hai chân thẳng. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thở chân lên trước. Then slowly chân chạy đầu gối xuống, same here. Hai tay lên, hai tay chắp tay, mông xuống, ngực lên, gập lưng cô back as much as you can. Gập lưng mông xuống, hai tay lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thở ra, hai tay xuống, chân phải thẳng, đo chập chân slowly từ từ, chân phải thẳng, đo chập chân, keep your right leg straight. 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ chân phải gấp, hai tay xuống lên thẳng. Then slowly tay phải lên. Then now hít từ vào, thở ra từ từ tay phải sang trái, mông xuống, push your hip down, look back, lên tay phải, look at your right palm. 1, mông xuống as much as you can. 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ chân chạy cấp, nằm gò trên, gập tay, bàn chân chấp, từ từ mầm cô lên slowly từ từ. 1, 2, chân lên trước, cố lên, right. 3, xịt lên. 4, 5, 6. Then từ từ hai tay xuống lên thẳng, chân chạy thẳng, hai tay lên trước. Then now hít từ vào, thở ra, từ từ tay lên trước, stretch here, hold it here. 1, tay thẳng. 2, cố lên, chân chạy thẳng. 3, 4, 5, 6. Good tốt. Then từ từ hai tay xuống, chân chạy đầu gối xuống. Then now hít thở ra, chân sau, mầm lên, quay ngược hít tổ bên thẳng. 1, 2, 3, 4, 5,
6 đôi chân chạy lên cao. Then now hit tiêu áo chân thẳng chừng quên hold is there. 1 2 3 4 5 6 thở ra lên chuột chân phải đó gối xuống hai tay lên. Then now hit tiêu áo hai tay chắp tay mầm xoang ngực lên gập lưng go back. 1 2 3 4 5 6 từ từ hai tay xoang chân chạy thẳng đo chập chân cố lên chân chạy thẳng đo chập chân. Keep your left leg straight. 1 2 3 4 5 6 từ từ chân chạy cấp hai tay xoang lên thẳng tay chạy lên đến nào hít tiêu áo thở cho từ từ tay chạy sang phải mầm xuống nên tay chạy. Look at your left palm, push your hip down as much you get. 1 open your shoulder, open your chest. 2 3 4 5 6 từ từ chân phải nằm gối trên cô lên từ từ bàn chân chắp mầm xoang push your hip down cô lên. 1 mầm xuống 2 3 4 5 6 từ từ tay xuống nền thẳng chân phải đầu gối lên hai tay lên chuột hai tay thẳng stretch your hold is there. 1 2 từ từ try cô lên 3 4 lên chuột 4 5 6 từ từ chân phải đầu gối xuống hai tay xuống hai tay thẳng. Để nào hít thở để chân sau mầm lên chân chạy sau mầm lên quay ngược hít đầu bên thọc. 1 2 3 4 chụp chân 5 6 hai chân cấp mầm xuống embed. Để nào hít thở ra mầm xuống embed thả lỏng relax child pose hít đầu bên thọc relax.